Má nhóc nó làm nó bư bư cái lấy 20 để giác đóng vậy. Hôm qua mới điện ông Hùng kêu ông rảnh rảnh ông xuống liền giùm. Má. Trời gió quá. Đang nhóm than nướng mấy nghiêu nha mọi người. Bịch này cũng mấy ký nghiêu này ông già ông là ngon lắm. Ông mua rượu mới tới ở một bao tới trăm mấy chục con, 60 đồng, khoảng 150 con. Con nào ông lấy chà bá lửa luôn. Cái này ăn con đáng con. Mưa không cài ơi, xui rồi, gió quá. Cái gì ép treo? Còn chờ âm u giống như chờ buổi tối. Đang chuẩn bị đốt than lên bị trời mưa mọi người. Xui dễ sợ không? Mưa tầm tã luôn. Gió nãy quá trời gió mà. Cây cối ở ngoài đường chẳng không ngã. Đem than vô trong. Đây sẵn trời mưa mình rửa nghiêu luôn nha mọi người. Con này nó chỉ có dính cát thôi à, không có dính sình đất nhiều. Sơ vậy thôi chứ mình ăn ở trong mà. Cái dĩ này nó dính thịt, dính dầu mỡ lúc trước mình nấu ăn nè, giờ nó cháy đã, nó cháy lắc sạch luôn. Cháy xong mới để lên hả? Nước lần hay sao? Rồi nó có mũi. Nó hở ra là gấp ra phải không? Hở là chính rồi. Than giờ nó bén cháy rồi. Để nó có mẻ. Giờ không thịt con này mà đúng rồi, mấy con này mà nó ấy thịt nó đã lắm. Cái này mình ăn mày hoài mà. Để cái lò giật lên. Nè. Cân rồi vô cái ngồi nhậu dưới mưa. Nghiêu nướng rồi, than tắt rồi. Cần quảng cáo hàng cái cây với đất vậy hả? Hả? Cây đó đó. Rồi bên Tết đó mày mà biết vậy mà cắt cái đầu mày trội người ta mừng lắm á. đây, mấy con này bây giờ nó nóng nó xì nước. Con này anh này nó bị há miệng rồi kìa anh coi. Gấp đổ nước nó ra, nước nó nhiều lắm, anh gấp anh chừng đổ nước vô đó nha, đổ hắt nước vô hoài á. Con nào há miệng mình gấp đổ nước ra, đổ vô hoài đó vậy đó, để vô lại chút xíu. Gấp đi nóng á. Thôi khô queo sao? Không có khô, nước nó nhiều lắm, mà lắng nó chảy ra ướt hết than, nước nhiều lắm, nhiều nước lắm, trời ơi, nó chảy ra ướt than luôn á. Tôi nướng này hoài mà biết mà. Ngọt cái gì, con này thịt nó trong nước biển á, mặn, ăn cái này là khỏi cần chấm luôn á, chấm muối nữa là mặn luôn á. Bữa ông nhớ không, chỉ làm là chỉ chay mỡ hành với lại sốt cái sốt gì vô thôi à. Cảnh trời mưa này giống Việt Nam quá anh cài. Đó. Nhà có mái tôn nữa nè, mưa nó giọt nghe lụp bụp đã.
Ừ. Đó, bạc trái trái lên rồi đó. Đó, bén lại đó. Nó trái một phật rồi đó. Mấy con này mình nướng mà mình không ấy nước á, nước nó chảy nó là tắt than luôn à. Ừ. Nước dữ lắm. Con này nó nỉ cái chín rồi nè. Tại nó ra ấy hết rồi. Là Ừ. cái đầu tiên hết nè. Rồi. Nóng hổi luôn. Đã thịt quá trời. Đây coi con này thịt quá trời rồi mọi người. Ôi ôi thịt của nó nè, đã chưa? Ừ. Con này tôi nghĩ chắc để chút nữa đi cài thôi. Thấy nó lâu quá, nó cái vỏ nó nám á. Rồi, vậy thôi. Con này chín luôn rồi nè. Làm cái nó hở ra là chín rồi đó. Nó hở là mình ta ăn được rồi đó. Thịt quá trời rồi. Ôi thịt. Mình để con queo ôm hết con rồi. À. Lấy ra luôn. Đụng má đã thiệt, thịt dày cui ông nội ơi. Đồng chí này sao? Đồng chí này cũng vậy luôn. Nóng đồ. Trời ơi. Anh nghĩ hở ra được tại sao? Nóng quá. Rồi. Nó hở ra chín rồi. Ừ. Tại cái vỏ nó dày lắm mà nó ra hở là cái sức nóng của nó dữ lắm. Đá. Nóng dai lắm. Cái này người ta nấu ấy là hí là bắt đầu người ta ăn. Nó ngọt. Đây chín được mớ phân nửa rồi nha mọi người. Anh cài làm thử con coi, anh cài coi nó làm sao anh cài. Còn nóng kìa. Con nào cũng nóng khui đồ khai đau một cái coi nó làm sao. Nó mặn á. Con này là nó mặn vừa ăn à. Lát nữa mình chay miếng mỡ hành. Làm biến không biết còn hành không nữa nha. Hôm nay không có đi chợ. Có đi chợ mà không có mua hành. Đúng rồi, sách của anh đó nè. Đó, coi. Trời ơi. Đây nha mọi người, anh cài anh lấy ra nè. Đó, thịt đã không? Xoay qua xoay lại coi cái anh cài. Không hỏi luôn rồi. Bọc ê. Ăn thử này chưa có đồ chấm nha mọi người. Ăn nguyên chắc luôn á. Bỏ đó luôn ơi, dai đó không ơi. Hai cái bách sồ nó dai lắm. Thịt không hả ta? Mặn không? Mặn. Tôi nói không, thịt con này nó mặn mà, nước biển không mà. Đúng rồi. Đâu có cần phải làm muối chấm muối nữa, nó còn mặn ác nữa. Anh này nó lè lưỡi nè. Thịt không ha. Lè lưỡi trái nước ra. Ừ. Ồ, than bây giờ nó bén lại rồi kìa. Quá bén luôn rồi. Chín quá ăn ngon. Chín quá đã khô. Than bây giờ bén lắm rồi. Mình rắc còn than này ha, mình để độ muốn ăn con nào nóng đem vài con ra quất ra lại là nó nóng lại. Anh này nóng lắm rồi. Này mình về mình thổi ra chắc xạo ăn con. Dạ, shit. Nóng quá. Ổ quạt. Giờ nó bắt. Bắt đang cháy kìa, đừng quạt nữa. Cháy ào ào chứ. Bén lắm, đang bén mà. Pakistan hả? Mấy tụi Pakistan nó qua đây nó cũng giàu quá ha, với Ấn Độ á. Đó, thì từ đó mà trong mo là từ đó không á. Độ má, Ấn Độ, Pakistan thì tụi nó là hai cái nước giống nhau. Là trong mo là bất cứ cái mo nào thì nước Mỹ là từ đó mà. Độ má, đừng nói mo cây xăng cũng của mấy ảnh luôn. Trời, cái cảnh mưa này giống như y như ở Việt Nam vậy ta ơi. Để vô coi ốc tiêu nó ngủ chưa. Ống lụm. Ông đừng bỏ lên xe ông chở về. Vừa chở đi khúc lộn khác thì bắt cộng đồng. Hôm qua phải chặt lại xin nó tiếng là lấy hết cũng được. Kiểu mà không có hỏi nó cái nào không mình biết là đồ nó dục á.
nào khi thịt đó nó bấm máy lên tiếp, đâu cho tôi chạy đâu. Đừng có dễ đó nha. Rồi mấy năm đó còn dễ đó. Không có được xương. Nói tình trạng vậy đó. Cả năm trời đó mấy năm đó không có được tiêu chạy. Có tiền. Không có ngon quá. Nó giấy nè. Ngon quá, lúc mà ăn ngon. Cay không? Vô. Đây thịt mở ra mình thử một con nè mọi người, con cái thịt đã chưa, luôn à. Trời ơi, mình xịt cái chan cái sốt kia nha, cái sốt giống như sốt của con gà Việt Nam mình mà này sốt Mỹ, cay chua chua cho cay. Ồ, thịt đã dễ sợ, luôn, quất cái nha. Quất hết khúc rồi nha mọi người. Đây rồi, trời ơi còn nhiều cái mắt sầu của nó rồi. Qua hai cái mắt sầu nó quá trời hả anh Cài? Mắt sầu là hai cái núm hai bên đó mọi người. Bự dữ vậy không? Không có cái clip nào của Việt Nam coi hả? Người ta bấm không lên. Pretty excited about this location, and there is the threat of bears and wolves. I reckon we'll be right. I can unfasten each. Lấy trên giấy không? Lấy Đi để nó ra nước lùm á. giấy trên đầu lạnh. Lấy cái dĩa giấy đi, chỗ bự. Dĩa bự quá hết chỗ sao? Đậu để đây được mà hết gì. Đựng cái vỏ nó luôn, lấy cái dĩa bự đi anh Cài, lấy dĩa giấy đi, rồi mình đựng vỏ. Đây hả? Cái nào cũng được. Đây tôi chỉ vuông hả? Không biết nữa, có gì nước cái đó. Đúng rồi đó, cái dĩa đó đựng vỏ mình lấy tách nước đổ vô đó luôn. Đó. Mình lấy mình ăn nó nhiễu nước nữa. Không có nhiễu nhiều đâu, tại vì á đậu má hồi nãy là mình đã đổ nước của nó nhiều lắm rồi. Đó, đậu có nãy đây cái chạy cái chén nó nhỏ quá. Chiếu chưa đủ đô, uống đậu má chừng nào đủ đô là hơi lộng nghẹt mũi cảm ho là hết rồi. Một hết hai đi luôn. Hai cái có không? Một hết hai đi luôn. Thịt cái đó, cái sốt đó vô ăn ngon. Cái sốt đó ông ăn nếm đã lắm, chua chua thịt nhiều vô. Nó không có mặn như cái sốt của Việt Nam mình. Cũng cay ác đó chứ. Cái mà chua chua khai gì ông dùng chanh. Ông dùng cái này nó ngon hơn chanh. Sốt này để ăn đồ hải sản mà. Này ăn phải nhậu bia, không phải ăn không. Ăn không nó hôi miệng quá không. Đúng rồi. Nhà mình cũng trưng đầu Tết nha mọi người, cho nó có phong tục nha mọi người. Mà cái cây cái này là không đụng hàng đó nha, ngoài chợ đâu có bán đâu, không biết cây gì luôn, hái ở ngoài rừng đó, hái mấy cái nhánh gắm vô rất là đẹp, giống hoa đào, không phải hoa đào, tôi tụi hoa đào nha, Còn nở nhiều đào rừng dưới đó. thì còn mấy cái búp cho đẹp. Bữa giờ để cũng mấy ngày, 2 ngày không á.
Còn tôi cái gói nữa mà. Bị chủ nhật á. Ừ. Rồi mấy ông cài ông ăn ông còn tiết kiệm mấy cái hai bắp chuối của nó nữa. Mấy cái này ăn ngon. Cái con thịt không nổi rồi. Ăn cái đó thì ngon mà dính răng thôi. Muốn cần dao không? Có con dao mini luôn. Giờ biết rồi. Đây, lấy nước dê. Ngoài trời mưa nó găm đã. Ngồi ngoài muốn chỗ ngồi ướt chân. Xử. Ôi không này nè. Đã chứ. Không, dễ không? Có cái nước sốt của nó rồi. Tết mà nghe. Có cái sốt của ảnh nhiều cái ngon lắm. Hộp đen hộp tầm ở đây để luôn đi. Đúng là vậy. Ừ. Còn mấy cái chuồng như chưa. Chơi tâm mình chơi khiêu lắm được rồi. Khỏi lấy tài khiêu khiêu. Nè, không muốn ăn bánh trộn quốc này luôn đi. Nó cũng còn quá trời hết chưa. Hấp mấy nước nó ngon á. Ngon trong cái cọt của nó nước nhóc nè. Nè. Sắc nó đứt ra một cái luôn. Mấy đứa này bệnh nó mạnh ác. Còn cái bánh trộn cứng quá rồi. Thì cứng lắm. Ông ăn cái bánh trộn của nó cho nên da ông bị dính. Đúng rồi. Dính răng nhiều lắm. Bánh trộn. Cái thao này có chảy không vậy? Không biết chắc có à. Coi mà bây giờ nó chảy hả? Bởi tôi thấy cái nước đây tôi mới để nó ướt nhẹp nè. Mẹ ơi. Ồ. Dưới đây nó đâu chảy ra phải không? Ừ. Đó nó có lại nhiễu rồi. Nó thấy miếng giấy dưới nhẹp luôn nè. cũng phải ngang cái nhà mà không là mình lật cấm lật. Khó teo rồi hết rồi. Cái nhà này tất cả là bao nhiêu hộ đâu? Mình teo mình xả nó dài. Bao nhiêu người ở trong cái nhà này? Hồi xưa ở Việt Nam 9 người ở cái nhà này. mua sò lông. Vâng. Sò lông kho sớ. 9 người ở cái nhà Cái này. một luôn, sò lông nó rẻ tiền lắm. Ký 3.000 mấy ông mới dạo bán. Đủ má mua 5 ký. 5 ký sò lông thì lột ra cũng không có được bao nhiêu đâu. Anh ăn chỉ ăn em. Anh ăn cá không có món em ăn. Sáng quên mua con găm. Đấy có con găm là ngon rồi. Cả bàn nhiều nhất cả bàn chỗ này anh chừng Không. Thế là nhà này là anh có anh chủ nhà là có đẻ bao nhiêu cái con này? Kéo ra từ từ ra được. Thế vợ anh đâu anh? Đi làm kia à? Nhà chị này. Thịt ngọt thì sao hả? Thế thì ở nhà thì mình làm cái gì anh? Quá trời luôn. Ở nhà Thì chú cũng nói ngon lắm, không để lại cho tôi mới. Mấy người nào ăn được cái này ở ghiền á.
qua lên trẻ ảnh đừng giao đã. Rồi anh em viết qua này. Đó. Vâng, thì đang Ồ, qua mấy con dao này luôn á. anh Dao này con lính rồi. Đồ lính rồi. Để đi rừng đâu. Đó. Đúng rồi đó. Có mài sắt vậy hả? Mấy anh USA đàng hoàng nha, chứ không phải Chinese nha. Đủ mấy USA là thấy ngon. Nó làm nó có mấy cái lằn này nó mài mấy sắt. Đủ có dao lính mà. Mấy cái cạnh của nó. Con dao xịn nữa làm vậy trên đây vậy lắm, đúng là vậy cái bản này đúng rồi nè. Ngày đầu Cương năm không? mới rất đáng tiếc Mà là hai thằng đó đâu có trả lại cho chủ. nước. Chỉ lấy cái sắt thôi, dẹp đồ trả lại cho chủ nhà. Đây hàng đó là cũ thủy quân chiến Mỹ đưa lên báo luôn. Giá trị là mấy triệu đô á. Và thủy triều. Mỗi lần cầm lên mua cái sắt cũ đó. Do sơ ý và vào ao xoáy, Nó ở trong dù đó. tại các bãi biển đã Mà không có hàng này trả lại. Đéo lấy. là các trường hợp này đều được lực Tu lượng cứu cắt hộ lấy kịp bán thời. đồ Ngoài ra, trả có rồi đó. 6 trẻ em bị lạc bố mẹ, người thân ở khu vực Mua mà. tìm thấy. Theo thống kê, Mà Mỹ của mình, Mỹ nhiều người nó cũng tốt vậy đó, nó ngộ lắm. khách đến đây nghỉ dưỡng và tận biển. Theo thông tin từ Bộ Y tế, trong 7 ngày nghỉ Tết vừa qua, Con bệnh này viện ăn Bạch không Mai ăn Hà con Nội nào chắc đã con đó hả có ông 2 trời. ca viêm phổi nặng nghi nhiễm cúm gia cầm nguy hiểm. Hiện Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đang điều tra dịch tễ và lấy mẫu xét nghiệm sâu với 2 trường hợp này. Tuy nhiên, theo Cục Thú y Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn thì hiện cả nước không, nhưng cũng không loại trừ khả năng là cúm gia cầm đã xuất hiện trên người. Các chuyên gia khuyến Đây cáo đồng chí người cài dân cần cảnh giác vì đây là bệnh lây truyền qua đường hô quất hấp nha mọi người. và tiếp xúc trực tiếp với gia cầm. Đặc biệt sau Tết Xịt cái sốt nhiều nhiều vô á mới ngon. Có, tại nó cay quá. Cay hả? Ông cũng ăn cay dữ mà ông la nó cay nữa là ông cũng dữ á. Ngon cái sốt này nó chua chua cay cay đã. Cái sốt của con gà mình á nó mặn quá. Thịt không à. Cuộc đàm phán mới này sẽ được khởi động bằng các cuộc họp. Mình luộc vậy ăn nó mới ngon nè, nó mới ngọt thịt nó chứ đụng nếu ở bên nướng mà nó khô quá ăn nó không có ngon. Nước đại ra nguyên cục thịt luôn rồi nó còn hơn đâu mà mấp trời. Nhân ghẹ mà. Mẹ quất mẹ nó nguyên cục, nguyên con luôn. Phải ăn ghẹ từ từ. Chính phủ Hà Lan đang đàm phán với 250 Nguyên con chỗ đã. từ Anh sang Hà Lan trong bối cảnh thời điểm Brexit đang tiến đến gần. Giờ là chương trình thời sự. Sự quốc tế đúng không? Thời sự trong nước và quốc tế. Việt Nam thức giấc sáng nay thì muốn mời quý vị Tin hàng ngày đó, cái bản tin. mà đặc biệt là ở chỗ tên của ngôi nhà này là may mắn, trong khi cư dân ở đây tất cả đều là những người kém may mắn, những người khuyết tật, trẻ em mồ côi, trẻ em đường phố. Không những được ở miễn phí đâu ạ, mà họ còn được đào tạo việc làm và tạo ra thu nhập tại một trung tâm có tên là Chắc Cái. Và phóng viên Hoàng Phát của chúng tôi thì đã có mặt tại trung tâm này để chuyển tới quý vị không khí ngày mới trong ngày nghỉ cuối cùng của kỳ nghỉ Tết Dương Nguyên đán tại đây. Nam bà đi làm cho ta chưa? Làm lúc 16 rồi. Lúc này thì lao động ở nơi chưa có làm việc đâu, ở đây cũng vậy, chắc chắn nó cũng Hồ Chí Minh. Tới 16 là đi làm. Xem để xem mọi người đang làm gì trong đây ha. Chúc mừng mọi người. Mọi người đang gọi là tiệc tân niên của người làm việc đúng không nào? Còn người ta không chơi buôn bán á. Không phải chưa bắt trước luôn mà mình tự nhiên đưa cái ý kiến mà bỏ tới câu chuyện đó mình bị chửi thì biết mất. Nhớ không? Và chị thấy công việc ở đây thế nào? Dạ, em làm việc ở đây Như vui ăn hơn. tới tay. Dạ, Trước khi vào trung tâm chắc chắn phải làm cái gì không? dạ không, em chỉ ở nhà chữa bệnh. Dạ. Rồi sau đó mới vô đây làm việc. Dạ. Anh nè, anh thấy là mình làm ở đây có ổn định không anh? Rất là tốt, có việc đều đều. Anh em sang năm mới cũng làm việc